Ok, hello anh em, chào mừng anh em trở lại với kênh của mình nhá. Thì hôm nay chúng ta sẽ đến với tập 6 của Alan Wake 2. Thì tập này chúng ta sẽ về lại với nhân vật Saga để đi đến cái khu vực viện dưỡng lão Vahalla để gặp hai ông Thor và Odin. Để tìm hiểu xem chuyện gì đã xảy ra với cái bọn giáo phái này. Manh mối duy nhất của mình, bởi vì hiện tại là Alan ở thời điểm hiện tại ấy, và Alan ở thời điểm hiện tại thì đã bị bên FBC giam giữ, và họ nói là Saga đã không còn những cái nhiệm vụ, cái vụ án này sẽ được do FBC đảm nhiệm, không còn do FBI và Saga đảm nhiệm nữa rồi. Thì hiện tại nhưng mà mình vẫn phải tiếp tục điều tra, bởi vì hiện tại là câu chuyện của mình càng ngày cái thực tại của mình ấy với cả thực tại trong câu chuyện của Alan ấy, thực tại câu chuyện của mình và câu chuyện của mình trong thực tại trong câu chuyện của Alan ấy hiện tại đang rất là gần sát vào nhau rồi. Là thực tại trong câu chuyện Alan là con gái mình đã chết, và Thor và Odin là kiểu ông ngoại và ông cố của mình, và mình vẫn chưa đưa được cái công tắc ma thuật cho Alan. Bây giờ mình sẽ phải đi đến viện dưỡng lão để gặp Thor và Odin để tìm hiểu cái chuyện gì xảy ra, manh mối duy nhất của mình. Bây giờ mình sẽ về với nhân vật Saga thôi. Bởi vì nếu mà mình không giải quyết việc này nhanh thì cái thực tại trong câu chuyện Alan sẽ ập đến với mình ngay lập tức. Nó sẽ sát nhập với cái hiện tại của mình luôn, là con gái mình sẽ chết đuối ấy. Sao có gì mới không nhỉ? Đấy, tôi mới lấy xem cái này cái này là tăng lượng sát thương gây ra khi mà cái đấy không phát hiện ra bạn, như kiểu mình kiểu steal ấy, bắn vào đầu nó, cái này nó không phát hiện ra thì đam to hơn. Ok, xem có gì mới không nào. Đây là tôi có anh em nhà Addison đây. Đây trước mình, ông Tom định kể cho mình về điều gì này. Vâng, trước mình phát hiện ra là thằng Imo cũng trong giáo phái anh em ạ. Thằng cũng trong giáo phái luôn. Tôi trước bắt nó định giết Alan, nhưng mà may mà Saga cứu. Cùng lúc đấy thì FPC đã bớ được Alan rồi, và đuổi mình ra khỏi vụ án bây hiện tại. Thì đây. Tôi thích chơi cái phần của Saga hơn anh em ạ. Nó đỡ kiểu đổi cảnh ấy, đổi scene ấy, điều tra các thứ. Cái này phần này sẽ thiên về bắn nhau với cả điều tra hơn anh em ạ. Còn kiểu Alan là kiểu thiên về, nó khó hiểu lắm, tôi đã biết giải thích sao. Nó đổi các cảnh ấy, thiên về kiểu gọi là tiểu thuyết nhiều hơn, nó ảo ma hơn. Thì ra tôi cũng mong muốn cái đến cái chỗ viết dưỡng lão Vahalla xem nó là cái gì. Ở đây có một cái thùng chứa giáo phái này, tôi đang muốn về đây để lấy từ tôi sẽ về đây trước đi. Ở đây có một thùng chứa giáo phái đây này. Anh em xem thấy có vẻ hơi nhũn nhũn không? Tôi vừa chỉnh cái hiệu ứng hạt phim lên ấy. Trông giống thật hơn. Trông cho nó kiểu hơi kiểu rùng rợn tí không? Trông có mấy hạt phim nhòe, hạt chấm ấy. Nó creepy hơn. Đây bên này. Đâu nhỉ? Đây thẳng đây là đến này. Mẹ cứ đi à? Đây bây giờ thị trấn này vắng, nếu không một ai luôn tôi cũng đéo hiểu.
Đâu nhờ, bên này. Có bên đây vào cái gì? Gì đây, đây chị ơi? Làm gì đây? Từ nó đây anh em ạ, tôi đâu biết ra vào đây kiểu gì. Đây phòng Saga này phải, có FBI. Ở đây, người dân đây rồi, lại đông đúc rồi. Đây, trong này có một cái thùng. Đây đúng không? À không phải. Đây. Đây. Đây rồi anh em ơi. Đây rồi, cái dễ anh em ạ, theo nhịp là được. 2 7 9. À đây. Đây. Xong. Thêm tí đạn máu này. Gì đây? Khiếp sợ bóng tối, khiếp sợ khu rừng. Sợ thực sự. Cái nhá, tìm được một cái rồi nhá. Mục đích tôi tìm cái hòm ấy để muốn mở rộng thêm cái túi đồ anh em ạ, cái đồ của tôi này. Đây còn hai dòng nó chưa mở này. Tôi muốn mở rộng ra để chứa nhiều đồ hơn thôi, chứ còn mấy cái này thì có cái gì đâu. Mấy cái đạn dược thì kiếm đâu chả được. Đơn giản không mà. Đây cũng có một cái này. Ồ, cần kìm anh em ơi, cần kìm rồi. Cần ngay một em kìm. Còn dưới này à? Từ cái này ở dưới này anh em ạ. Đây trong cái nhà này anh em ơi. Trong cái nhà này nhưng mà tôi chưa lấy được. Có đi tiếp không? Và mình sẽ đến khu viện dưỡng lão Vahalla để gặp Thor và Odin. Cái đoạn hai thằng kia nói chuyện nhau như The Red Team quên chưa dịch vậy phải? Thiếu nhá, mấy anh The Red Team thiếu nhá. Tôi nghĩ cái đoạn đấy cũng chẳng quan trọng lắm, người ta cũng lười cũng không dịch ấy.
Thì là tôi phải tap ra được để tôi xem cái phần mềm nó quay chưa. Mẹ tôi sợ chưa quay lắm. Giống hồi tôi quay con gì à? Con gì nhỉ? Con dây đai ấy. Đoạn tập cuối ấy. Đoạn, không phải tập cuối, tập 10, tập 8 và tập 7 ấy. Ngồi chơi 15 phút mà đéo quay mà nó chịu mình mà. Nhưng mà tự kỷ. Không biết tôi mở được cái bản đồ bản đồ gì rồi. Hiện những cái chỗ, hiện những cái thùng giáo phái, thùng chứa có giáo phái này. Bây giờ tôi đi tôi xem được nó hiện trên bản đồ luôn, không phải đi tìm nữa. Đến điểm ấy là được. Vahalla trên này này, Vahalla nursing room. Đây trên này đúng không? Tôi lưu cái đấy là được. Còn mình đi tiếp thôi. Trên này có một cái hòm này, từ từ lên mút đấy em ạ. Sụp á. Tội gì không mút. Nhiên gần gần gặn luôn, hoa khúc cái. Đâu nhỉ? Bốp ơi em ở đâu? Ok cái gì cơ? Lại đồng dao à đúng không? Mày vào đây mày quay mày củng này. Đấy. Búp bê trẻ con này. Lại vần điệu đấy. Đồng dao vần điệu các thứ. Búp bê người mẹ này. Xem nó là gì nào. Một bé gái hỏi xin mẹ đi chơi. Mẹ đồng ý cho cô bé ra ngoài nhưng chỉ được dạo chơi trong rừng xanh, chớ gần nước kẻo không thể về nhà. Doesn't look right. Sai quá. Đéo được rồi anh em ơi. Đây. Trẻ con này. Chuẩn bài luôn. Vậy vẽ từ có con vợ là đâu. Chết ngay. Vợ lần vẩn đây không? Đắc đầu luôn. Cái gì này? Có cái gì đâu? Chả thấy gì. Lừa rồi. Another cold box. Ngon. Hộp nữa. 1 8 4 3 9 1 8 4 3 9 6 1 8 4 3 9 6. Được không? Là được luôn. Cái gì đấy? Ôi tôi được có đạn gì ấy. Chết mẹ rồi. Đầy mẹ đồ rồi anh em ơi. Cái pháo sáng à? Tôi nhặt đi.
Ơ, tôi khả giả các bạn đồng sao khơi được cái gì nhỉ? Chẳng thấy được cái gì luôn đấy. Ở đâu gì đây đây? Ô, chẳng thấy được cái gì luôn. Lửa. Bất đổ đây à? Cái này đạn gì đây? Ui, đã súng trường anh em ơi. Yes, nghĩa là sắp tới sẽ có súng trường. Very nice, very nice, very nice, bro. Very nice. Tớ có súng trường rồi. Đây đây đây. Kết này. Ở đây. Kết này. Vào đây bạn ơi. Vào đây bạn ơi. Vào đây bạn ơi. Bây giờ khủng khiếp lắm. Tôi ao trình rồi. À, tôi chưa thử cái sức mạnh mới của khẩu súng lục cơ. Nó có khả năng là cái gì nhỉ? Đây có pháo sáng tay tôi chưa lấy, từ từ về đây lấy. Lấy hết. Sao đánh boss không phải nó dùng. Đây là Ranger cabin à? À, khu gì đây? Đồn kiểm lâm đúng không? Cái gì đây? Ui rồi. Ui rồi ôi. Ấy da. Lộn này. À, tôi lấy được ấy rồi. Ngon, một cái bùa rồi. Ây ôi, anh chạy không sao. À, tôi cũng sáu rồi. Ui, nó liên tục kìa. Tên này sát nhỉ? Rồi, được hết anh em ơi. Another charm. Thành Good con thing Logan này. made me this bracelet. Mẹ mấy thằng thành con này. Bồi hết vào đây. Ôi, được phết nhỉ anh em, nhưng hơi tốn đạn nhá. Cái này hơi tốn đạn. Nhưng hơi tốn đạn. Bởi vì bắn nó vẫn giật đó. Cái là đứng sát người nó mà dùng nó.
Đây tôi ghi đè đấy. Đấy, rồi, cất đồ. Cái gì đây? Thêm một lần sạc vào đèn pin của đặt Saga là sao? Từ từ mà. À, đèn pin dài hơn anh em ạ. Được, cái này dài, cái này ngon này, cái này ngon. Cất cái này vào. Cái máy đay cho vào đây đi. Nó dây chuyển cho vào đây. Và cất đây này. Bây giờ đi tiếp rồi anh em ạ. Tiếp. À, nghĩa là lắc cái này thì cái dây chuyền của tôi sẽ dài hơn đấy. Phải đông thế. Kệ mẹ thằng này đi, tôi đi lấy chợ. Bản tố đạn kệ mà. Không phải đưa mình cần đi mà. Kệ đâu. Đây rồi. Torrin Odin claimed to be my family. Wow. I know Logan and I never lived here. But I don't know enough about my family history to say they're not my relatives. Mom only ever said my grandfather was bad news. The less I knew about him, the better. Đúng rồi, Saga còn không chưa bao giờ được mẹ kể về họ hàng nhà ngoại cơ. Và điều tra xem đây có phải là thật không hay là chỉ là ông ông ngoại trong câu chuyện của Alan thôi. Ông ngoại của mình trong câu chuyện của Alan thôi. Phải à. Đây, cái gì đây? Khu vực rifle luôn này. Rào phá thân cây này. Đây đúng không? À đây, biểu tượng trên này, đây. Xong. Biểu tượng của Gia Phái lấy cảm hứng từ logo của bọn FBC, cái bọn trước bọn bắt Alan đấy, và bảo là vụ án sẽ thuộc điều tra của bọn nó. Vậy có khi nào bọn FBC cũng thuộc Gia Phái không anh em? Đấy, đây là bắt đầu ấy rồi anh em ạ, bắt đầu có phải nghi ngờ rồi. Điện rifle này. Úp B này. Đấy, bây giờ mới đầu mới lộ ra anh em ạ, lộ dần ra rồi đấy. Bây giờ vào đâu nhỉ? Nhiều đường vào quá. Khu bỏ hoang à? Wow. Ui, tôi thấy cái cảnh mà mình lên gặp căn nhà như kiểu ngôi nhà kinh dị ấy. Bị bỏ hoang lâu năm ấy. Cái gì? À, bàn thảo. Đọc xem nào, xem sắp tôi sẽ phải làm gì. Saga had slid into a nightmare. A growing amount of evidence said her daughter was dead. Saga couldn't accept that. Wake said it could be undone, but Wake was gone, in the custody of the Federal Bureau of Control. FBC là cục kiểm soát liên bang đấy anh em. The ally was gone too. She was alone. Thằng Casey đi đâu nhỉ? Mình chưa gặp thằng Casey cơ. Stonewalder. Nó vẫn đang mất tích. Saga refused to give up. She needed answers. Torrin Odin Anderson would have some. A family visit then. No one could blame her for that. Saga was trapped in a horror story. It was manifesting itself around her like the darkness of a mental illness, pushing her deeper and deeper. Ok rồi đấy.
Và mình sẽ vào luôn. Vào luôn. Chờ đợi gì nữa. Khu này trang viên à? Từ mình phải lịch sự anh em ạ. Bấm chuông. Đó, bấm chuông. Mình phải lịch sự. Ôi mẹ, con râu anh em ơi. Con này như kiểu Oh, Saga? con là không bị lạc trong câu chuyện của Alan này. Nói chuyện của gì anh ơi? Hello, Rose. Thought I'd swing by, see the family. Not a bad time, is it? Oh, no. I was just, Mà sao cái viện dưỡng lao là bị vắng tanh à? I'm so Mày giấu gì đúng không? visiting again, Saga. Từ con này trông khỏe run lắm anh em ạ. Ấp úng lắm. I was just on the phone with Tor. He invited me over. Mày lừa tao à? Mày lừa cảnh sát đúng không? Mày lừa cán bộ đúng không? Thì tập cho mày có cọc số 8 không? Bớ ngay về đồn. An excuse to get in and talk to them. That's too bad. Okay if I say hi to the other residents before I go. Mà quay lưng ra chổng cái mông lên tao còng lại. Sure. They always love visitors. Come on in. Not smart to be outside when the sun goes down. Quả trông nguy quá anh em ạ. Từ bị đồ đạc à? Gì chờ luôn. Chơi đồng ấy mà nhá, chơi là bắn ý là bắn nó nhá, chứ không phải ấy đâu. I love the architecture. I always dreamed of living in a haunted Victorian Ai biết manor. hồi phần 1 anh em mà trông đẹp trai không à? Mà phần 2 để có tóc trông như John Wick ấy, trông cái đéo la hào ấy. More of those kids' lunchboxes. Saga, this way. Nào. Alan này. Alan phần 1 anh em mà trông men không? Tay phần 2 trông như cái thằng trông phải có tóc trông tôi đâu thích có tóc John Wick tí nào trông cứ thế đó nào. Trông Mandy cái này cơ mà. Ui, trông có đạn luôn anh em ạ. Con này có thủ súng sẵn đấy. Bản đồ để dựng nào. Con này thủ súng sẵn đấy, nó có đạn này anh em này. Từ từ đợi tí bà cán bộ lục lọi á. Xem có đồ gì khả nghi không. Tịch thu luôn. Tịch thu xung quanh quỹ luôn. Đây là gọi là cái bài mà khiến Alan bị ám ảnh này. So Odin and Tor had a band and everything. Hình như là cái ông Thor và Odin, đúng rồi, Thor và Odin này như là cựu thành viên của ban nhạc của hay sao đúng không? Đây là họ khi về già là Thor trở thành Thor và Odin đấy. Cái pin cà phê mình xếp game này. Ôi đang xem cái thằng này nhạc quá. Thought I'd lost you. Here's some of our residents, or as I like to call them, Lạc. our little Vikings. Look who swung by, everyone. Norman, clothes. Norman, we have a visitor. Where are your clothes? Anh già ở chỗ tắm suối nước nóng này. Just another day in Valhalla. I should really get back to work, Saga. But feel free to spend some time with Mandy May and Norman here. It's good for them to have company. Đây khu này toàn có cựu chiến binh thôi anh em ạ. Tor and Odin are here somewhere. Và bộ đội già đây đó. Need to find them. Tôi đi khám phá. Đấy, đông chưa? Từ nói chuyện hai ông bà trước xem có gì không à. That's some fascinating network, Mandy May. What's your inspiration? Nói chuyện với người già mình phải làm quen trước anh em ạ. Không được vào việc luôn được. Ta lại kiểu người ta kiểu giật mình, người ta đột quỵ đấy chết dở. I dabbled when I was pregnant. Socks, mittens, the usual stuff. Oh, how about knitting me some Đồ underwear? lót gì? Mày thích đồ lót à? Là biến thái. Tự mua mà anh nhá. Ăn đồ lót. Do either of you know where Đồ lót ra của gì nhở? Tor and Odin? Tôi chưa gặp quả đồ lót len bao giờ. But your grandpa's been acting crazy. He got electrocuted when he smashed the telephone. Đồ lót len ạ.
Tor went loopy and smacked Đồ lót len. himself in the head with that hammer he's Mặc always khám hết bẹn à? carrying around. Tor is hurt. Something's wrong with him. Was Tor hurt badly? He never let go of that hammer when he got electrocuted. It looked like a bolt of Cầm điện thoại xong bị giật mẹ điên luôn. Zap! Thank goodness Blum took the hammer away from him. It's not Tor's hammer, no matter what he keeps saying. Blum has his moments, even if he is a Russian. Mandy May, you can't say stuff like that. Rồi, nào. Có gì gọi đây không? Norman, put some clothes on. What if that towel slipped? No one wants to see your meat basket. Đấy, ban nhạc này anh em ơi. Lại ông này. Kệ không ra ngoài được không? Từ tôi hỏi tôi xa hả con này trước ạ. Con này người nghi ngờ lắm. Giấu cái gì đấy. Được thế ông có biến rồi. Đưa thẻ đây, phải thương lên để tội để chị quẹt thẻ không có gì ngoài không? Giấu gì ngoài không? What's in the wellness center? Oh, that's where we provide our health services to the residents. We have a rehab facility, dining area, and beds for special round-the-clock. Mẹ người già có cơ sở cai nghiện à? Chắc là kiểu nghiện rượu anh em. Đây, tao nhắc đến việc to bị thương. Why didn't you mention that earlier? Oh, you mean the little bump on his noggin? It's nothing. The residents like to exaggerate. Uh-huh. You said I'd been here before. When was the last time I visited? Let's see exactly what she thinks she remembers. Oh, it's been years. We were all so sad when you left. After the accident. Accident là cái chuyện phụ mà con gái bà Saga chết đấy. Chết đuối. She's at home watching Night Springs with her father. It's useless. I need to stop the story. Họ anh già mà. Già chưa Hello ạ? there. Saga Anderson. Eipä siinä. Name won't make the man worse. Even a Swedish name. I'm Ahti. Anything good on that jukebox? We try to do good, but only Prime comes out. Music from Anh tôi để ý những cái nhạc trong game này nó không bị bản quyền anh em ạ. Tôi đăng đây có bị bản quyền không? Không bị dính bản quyền. Không bị bớ hay phết. Vikings. Were you in a band? Minäkö? No. Nhưng mà ban nhạc tôi nhớ là có 4 người đúng không? Gọi 2 người là Thor và Odin rồi, còn 2 người nữa là ai thì không biết. Chưa tìm hiểu. Tôi nghĩ về sau sẽ xuất hiện. Do you know where I could find the Andersons? Oh, you can never know where. Only a seaman can know that. But even the seaman can't know everything. Fair enough. Thanks anyway. Đâu mà nói chuyện khó hiểu thế nhở? Chuyện hơi đặc bừ lờ mau. Giờ mới phải lên tầng tìm. Cửa hay không? Anh thấy cửa hay không? Cửa kéo. Tưởng là cửa kéo nhưng mà cửa đẩy không, nhưng mà thật ra là cửa kéo các bạn. Đấy. Chết đâu. Tôi thích kiểu cửa đấy, cửa gỗ nhưng mà nó kéo. Nhưng mà bên Nhật tới cửa kéo ấy. Cửa kéo đây làm bằng gỗ luôn. Đấy mới đặc cấp. Trông vừa kiểu old school vừa kiểu hiện đại đúng không? Trông không bắt tao mở làm gì? Bị dở hơi à? Đúng không, nhưng mà có hiện nút mở. À đây, lưu nhanh đây rồi. Cho lưu cái thôi. Chơi đã lưu từ hộp giấy rồi. Có cất bớt đồ à? Quá nhiều đồ rồi. Máu mộng này.
20 viên đạn này. Từ tôi vào phòng điều tra để xem mấy cái đây, ông Norman nói là tôi đã gặp phải tai nạn này. Bà con dâu giấu anh em ơi, nó bảo là to Odin đang nghỉ ngơi nên không thể tiếp khách được. Có khi con này nó là giáo phái ấy. Tôi nghĩ rằng con này nghĩ là trong giáo phái chắc chắn luôn. Thề dễ lắm, bọn giáo phái mà trà trộn kinh lắm. Tôi nâng này tăng tốc độ nạp đạn lên nhá. 16 nâng rồi. TV có gì không? Jaakko, we're going to a cool guy's house to drink some brewskis. Are you coming? No, Ilmo. I'm very busy wearing a turtleneck and drinking wine like an asshole. Oh dear, I know what Jaakko needs. I'm a beer to the rescue. Ngay quảng cáo bia mấy thằng này cái đéo gì cũng bán đấy. Từ tour này, công viên này, cà phê này, bia này, mẹ mấy thằng đắt đắt cấp ấy. Ủa, trông bự ấy à. Wow, this is the best party ever. Thanks, Alma-beer. Alma-beer is a traditional Finnish lager, and we drink it the Finnish way. Đâu, người Phần Lan uống gì? Người Phần Lan uống giống kiểu người Việt Nam đúng không? Avoiding small talk with strangers. Getting blackout drunk on a boat during midsummer and trying not to drown. In the sauna, using your beer can to hide your pippeli from wandering eyes. Thế Partaking in the Finnish tradition of kalsarikannit, drinking at home alone in your underwear with no intentions of going out. It's not sad if it's intentional. Alma-beer, your Finnish drinking adventure starts here. Alma-beer, chuyến phiêu lưu của bạn tại Phần Lan bắt đầu từ hôm nay. Gì đây? Để quảng cáo về rifle và Hello, Jaakko. Looks like another perfect morning in paradise. I agree, Ilmo. A perfect morning for me to drink this coffee I'm quảng cáo coffee war, coffee war. Oh shit, this coffee is shit. Mấy thằng này đi làm quảng cáo hay đấy anh em ạ. Được rồi, hài đấy. Cho đi kiểu cho đi đóng táo quân hợp lý này. And all because of your shit coffee. If only we could have good coffee. Hey, What? what's that sound? Trời ơi, cà phê từ thiên đường rơi xuống. Ilmo, look. Ôi, đi với con chim đi mẹ mày có thể làm cho CGI được không ạ? Trông cáu quá rồi, kiểu thiếu kinh phí ấy. Em bạn muốn quảng cáo nhưng mà bị thiếu kinh phí như thế này này. Better lovemaking and deeper connection to animals. With a thermos full of hot coffee close at hand, you are always prepared for what comes next. How does it taste, Jaakko? Uống phát mặc vest luôn, thành đa cấp luôn à? I feel like $1 million. Thanks, Uống phát thành triệu phú luôn à? White Falls blend organic coffees brewed with care right here in the Pacific Northwest from coffee beans that are sourced locally in Puerto Rico. Try it today at Coffee World and the Old Deer Diner, and don't forget to try the delicious brunch special this month only for Deer Fest. Ok. Bán cả cà phê luôn ạ. Tôi chịu với thằng này. Cái déo dịu được bán. Sở hữu phát mà. Such a shame. Need the key.
Đây, trước đấy công tắc mặt thật này anh em ạ. Công tắc điện siêu nhiên. Có gì đấy không? Mở được không? À, chỗ này mở rồi. Very old. I The shouldn't government interrupt built a him. bunker here during World War II to watch the ocean for Axis navies and who knows what else. À, ông này kiểu cựu Ever chiến binh anh em ạ. since Nó they phát sealed thanh the này. bunker, it's been a hot spot for teens. The Ocean View Motel and Spa. Anh già em, thể nói chuyện được không ạ? Ironically, I believe. They go there to On. enjoy their beer and their vapes and electronic cigarettes. Anh già chắc chảnh rồi. The future is. À, nói gì nói đi. So, the teens would drink there, do other stuff that isn't appropriate content for you listeners at home, but the bunker has a tendency to flood. Ông nói về những cái bong ke trong thời chiến thứ hai, bây giờ là trở thành địa điểm du lịch rồi. Mình để nhiều đồ quá nhở. Mình vứt mẹ này vào đây đi. Vướng quá. Đấy, đâu đây chứ. Cái để sau. Những đoạn này chưa đánh chùm con hay gì đâu. Ui, phòng to rồi. Ui rồi, mút. Phòng bị ai bớ. Ô, cái bà này đâu ra nhở? Anh em để ý không? Tôi thấy bà này đâu. Như ma ấy. This will put a smile back on your face, my dear. Sorry? Now, as for myself, and More moonshine. À, những rượu này. Was this a drunken rampage? This place is a mess. And Tor's not here. Mà nghiện rượu làm gì I đến need mức to này keep đâu. looking. Bị ai ấy rồi, chắc chắn tôi nghĩ là bị ai ấy rồi. Bị bọn giáo phái đâu là bới rồi. Ong đi rồi. Đây, Odin đây. Odin's in bad shape. Odin đang bị ốm. He was drunk and watery. Ô đây, ảnh Saga đây, đúng không? Or is this something Alo, more serious? mẹ của Saga đây. Đây là Saga này. Saga hồi bé này. That woman in the painting looks like Mom. Nhà Anderson, năm 1989. Was I born here? Có khi Or mình is this more of the story? Có khi mình được sinh ra tại đây thật, hoặc là chỉ là một phần trong câu chuyện thôi, chỉ là kiểu thực tại khác thôi. Tự xử Odin phát. Can you hear me, Odin? Ôi, bị sao nhỉ? Odin Addison? Can you hear me? I need to ask you a couple of questions. Ông ấy lắm rồi. Odin? Hoang tưởng này. Gì kéo ông ấy dậy kìa, Saga kìa. Sao đèn pin thôi. Từ anh em ơi. Thế cái gì đó đéo ổn. He's in no shape to talk. Lại suy đoán rồi. Lại bắt đầu dùng ulti rồi anh em ạ. Từ đây á, đây á. Đây là bản đồ anh em, tầng 1, tầng 2, tầng 3 này. Tầng hầm nó có tầng hầm luôn. Bây giờ mình phải hỏi Odin để tìm hiểu xem là việc gì đã xảy ra với Thor. Odin's in rough shape. What happened to him? These are our twilight years. There's darkness in the water. We have our little tricks. And so do you. What's happening?
It's never felt this way before. You're all grown up, Saga, dearest. And you're back just in time. The forces of darkness are eating away at us. We're too old and weak. You have the power in you. Like all Andersons. Sức mạnh bên trong mình như của Gen ấy. Nhà Anderson là có một cái gen đặc biệt ấy. Chống lại thế lực bóng tối được. Odin was really here. We were connected. Are they really my family? Như là cái nhà này có khả năng xuất hồn anh em ạ. Anh có thấy không? Tự xem nào. Sự liên kết này. I've never connected to someone like this in my mind place before. Ông ấy biết mình ở đây luôn mà. Nhập vào trong căn phòng rồi luôn. I was glad to answer your call. Vikings are born travelers. Đấy. Nguồn gốc của mình là Viking. You are a seer. Có khả năng xuất hồn và tiên tri à? But your grandpa will want to tell you more. Ông ngoại là to ấy. Kể nhiều hơn. Thì ông nói mẹ đi, ông to bị bới còn đâu. You can save him. Is my mind place more than just a mental technique? Sometimes my mind place even baffles me. Ông nói mẹ đi, ông cứ giấu cháu hóng quá. Is there something more than intuition behind it? One thing at a time. Tor is in trouble. Once I help him, he can maybe tell me more. You said Tor is in danger. What's going on? Darkness is drawn to the spark. Tor only thinks with his hammer, never his head. The Prince of fucking Darkness is making a Hoàng tử bóng tối luôn mà. Tor's marked by darkness. I can feel it. Is he in his room? It wants to take him. Ông ấy bị biếu cổ rồi. Beware of Cynthia Weaver. Cynthia Weaver. Bad things happen in the wellness center. Don't let her drag him under. Bà ta bắt đầu đi. Ủa lại bà ta, hết hoàng tử lại bà ta. Bây giờ đang nghi ngờ là tên Scratch có phải hoàng tử bóng tối không nào. Stop this before more people get hurt. Nào, anh giáo phái. I found a photograph of you with the cultists. How are you involved? We're too old for this brand of crazy, but we'll drink with anyone who's offering. The cult's been on our asses to join. Bọn này muốn hai ông già gia nhập lâu rồi. And those damn fools don't know what they're dealing with. No wonder they want a pair of legends. Tor and Odin are not part of the cult. The cult thinks there's something special about Tor and Odin. Muốn tuyển dụng mà đâu được. Mới chào ấy. Mới chào gia nhập câu lạc bộ nhưng mà không từ chối rồi. What can you tell me about it? Cut off from Tom's lamp. It washed to the shore. Good work getting the light switch. The light switch is like an amp. You can play rock and roll without it, but you won't blow anyone away. Art, like Tom's writing, can change the world, but the light switch will crank that change. Pin của đây sẽ thay đổi luôn cả thực tại luôn. À, bây giờ mới biết là công tắc là có sức mạnh thay đổi cốt truyện. This confirms what Wake said. I can't let Scratch get his hands on the clicker. Thế là thằng Scratch nó mới thèm mua cái công tắc đấy để nó biến cái câu chuyện, cái thực tại trong câu chuyện trở thành cái thực tại ở ngoài đời luôn. Muốn chiếm hữu luôn cả cái thế giới thực tại ở ngoài thực tại luôn đấy. Thế thật luôn đấy. Như là nhà Anderson nó có một cái khả năng là xuất hồn và tiên tri anh em ạ. Không chỉ mỗi mình Saga có mà dòng họ đều có hết. Đây này. The clicker makes Wake's writing change reality. Can I trust him with that much power? Not sure I have a choice. À, chuyện của Wick và công tắc cần được sử dụng cùng nhau. Xem nữa nào.
Tor is not okay. Something is definitely going on here. Không phải các tín đồ rồi, xác nhận rồi. Đây. Giờ mình sẽ phải đi ấy anh em ạ, đi tìm Thor nữa để viết về toàn bộ câu chuyện. Công tắc thì hiện tại chúng ta đã biết được rằng là qua lời kể của Odin thì nó đã biết được rằng là nó có khả năng khuếch đại và thay đổi thực tại cùng với, và nó phải được sử dụng cùng với câu chuyện của Alan Wake, nghĩa mình cần phải đưa nó cho Alan để Alan có thể thay đổi được thực tại, tiêu diệt thằng hoàng tử bóng tối, có thể như thằng hoàng tử bóng tối là Scrat anh em ạ. Nào khi nào nhá, tôi gặp to xong thì tất cả những cái ông bà già, cả con rầu đây nó là người của giáo phái không nhỉ? Nó sẽ lộ mặt thật đấy. Không, mình sẽ phải đánh nhau trong cái viện dưỡng lão này. Breakfast is at 7. Tomorrow will be eggs, toast, grapefruit, orange juice, tea, coffee. Ui tập tạ, ui rồi, một rồi. Hai đi báo ơi. Mệt thở. Ui thở. Ui thở. Mệt quá. Có 3 ngồi nghỉ mà. Mình tập nữa mà. Nó tới đấy lại chết cháu, chết dở. Mình mang tiếng vậy này. Hại bà già. Trẻ không tha, già không thương. Từ mình đi đâu? Nói chuyện với Row đúng không? Từ mình có tầng 3 mà chưa lên. Tôi còn tầng 3 nữa. Tôi chưa lên. Đây rồi. Tầng này cái gì đây? Ui. Tôi là FBI. Dọa. Cơ mình. Sheesh, didn't see you there. FBI đâu, có lại khám nhà không? Phải ăn cỡ đầu không? Lại pháo sáng. Wow, nhiều đồ quá anh em ạ. Tôi nghĩ tí nữa đánh nhau mà xem, kiểu đéo như vậy, 8 cái pin rồi. Đánh nhau thì phải loạn cả khu này lên mà xem. Xem nào, thích cơ được cái gì nào? Mút được cái gì mút anh em ạ. Thì đánh nhau chết dở ấy. Phong này, chụp phong này, gì này. Không có gì rồi anh em ạ. Số tầng xuống kia cất đồ à? The light bulb had blown. Meant to replace it days ago. Ông già nói hết. Mệt quá không nói nữa. Ủa, ăn đi bác ơi, còn bánh donut thì bác ăn đi bác nói. Sức mà nói. Đấy. Từ đâu nhỉ? Đây. Lạ có bán bia luôn, khoái không? Này mới đáng rồi. Này gọi là viện dưỡng lão chứ. Bia bí ủng luôn. Rồi, còn gì? Có tưởng còn máu thì đó là chưa dùng được. Trong này là không dùng được máu. Đang trong kiểu xếp house dạng vậy. Tôi nhớ cái này có cả tầng hầm nữa cơ mà chưa vào được cái này. Đây sao Witness Center. Đây ra ngoài không? Qua một cái cửa hình xoắn ốc bên kia cũng chưa mở được.
Tor's in the wellness center, isn't he? No, he's... Này, mày giấu cái gì? Từ từ, con này nó giấu gì anh em ạ? Tôi nghĩ con này giấu cái gì ấy. I'm gonna need you to unlock the door. Đúng rồi. This is FBI Mày cần tao business. cho mày xem It's just... phù hiệu FBI không? There's some things that, Tao hơi nhiều đạn đấy, hơi nhiều pin đấy. Yes, okay. I'll let you in. Láo gọi đồng đội ra là bắn chết luôn. Rose. Rồi, nước trong này à? Nước trong thong này à? Tôi đã mở được này. Còn từ mình. For puddles, you can hurt yourself in the dark. Right. Thanks. That lady is a walking red flag. Cửa đỏ di động, red flag. Ui rồi. Tối om này. Ui gì mà tối thế? Râu ơi, bắt chị cái đèn cái. Ui, khu to phết anh em ơi, nhìn nào. Từ từ. Tôi về đây để tôi xem tầng hầm có gì không. Tôi vẫn chưa vào được tầng hầm. Tầng hầm có đường nào ấy nhỉ? Một cái thẻ để mở mấy khu vực bị khóa đỏ tôi chưa vào được cơ. Ở đây có một cái gọi là tầng hầm, nhưng mà tầng hầm đi kiểu gì? Ai phải lên cái phòng xoắn ốc với mình phải xuống cái tầng hầm. Kinh đây toàn Alan hết này. Đâu kiểu hâm mộ Alan thì sao? Cái ra ngoài này mới có nhỉ? Cần phải bom cutter. Cái kim cắt kim loại. Kim cộng lực ấy. Tôi nhớ chỗ này có một cái chỗ vào hầm cơ mà. Phải vào đâu, không xuống tầng hầm đâu. Chịu, đã biết vào kiểu gì. Nghĩ phải sang khu ấy á. Sang khu này trước. Khu này là trung tâm. Đây rồi, Wellness Center, trung tâm chăm sóc sức khỏe. Rồi. Đây là khu lễ tân này. Empty. Be ready, Saga. Chuẩn bị Saga, chuẩn bị cái gì? Cho em súng cái. Đạn à? À pin. Đạn sao cắt. Đấy, đây, từ từ nhá. Tôi hồi máu cái đã. Tor? It's Saga Anderson. Ok, cho em dùng đi chị. Kẹt rồi, không đi rồi. Cất đồ mà. Đây này. Từ từ ạ. Trang bị vào đây đi. Rồi. FBI open up. Hãy đồ. Chống không, lừa. Cú lừa. Mẹ trong bệnh viện mà mới nhờ. Có cái thần ra là bớ chết dở. Nào, cái gì đây? Ra game này nó có súng anh em ạ, tôi đỡ sợ ấy. Mẹ đem game này có súng em. Thôi. Để dám chơi. Xóa ngay game luôn.
Đọc bản thảo trước anh em ạ. Cái bản thảo rất quan trọng này. Tor Anderson had lightning in his veins. This was rock and roll. Thor có xét trong huyết quản như kiểu Thor trong thời đại Bắc Âu ấy nhỉ? À, bị cái bỏ bùa. Tor deserved this. Tor wanted this. Bị bỏ bùa, bị cái bỏ bùa anh em ạ. A gift. He had to get it for her. Afterwards, it was too late. Tor swung his hammer in frustration. The spark was gone. Black liquid clogged his mind. A bad trip. Tor fought it. He was strong. He'd never be taken. But the darkness could still drown him. Tor needed to warn someone. It was all happening again. Tom was back. Coming back. Tom would need help too if he was going to make it. But the brothers were too old to stop at this time. Cảnh sát trưởng. Tor called someone who could help. The name escaped him. Drowned beneath dark water. Ok, to hiện tại là anh già đang bị gái bỏ bùa rồi. Từ trong này cửa sổ căn nữa. Trong là cửa sổ căn anh em ạ. Chắc. He's hurt pretty bad, but he tore off his bandages. Ôi, bị gái bỏ bùa mà. Thì vừa gì chả làm được. Tor was here. Odin said Tor needs help. But from what? Is he turning into a Taken? To có hành động khá kỳ lạ này. Cởi băng tay khi vẫn còn đang chảy máu này. Tor is being targeted. He needs help. Vậy ông này không bị thao túng mà là bị chiếm, đã không bị chiếm hữu, đang bị thao túng anh em ạ. Bởi vì nhà Anderson là có một khả năng đặc biệt đấy. Thì sau khi ông ấy bị tia sét đánh vào người thì thu hút bọn thực thể bóng tối đến là muốn thao túng nhà Anderson đi. Thì nhà Anderson nó có khả năng tiên tri mà anh em. Gen đặc biệt. Kiểu năng lực đặc biệt đấy. Cứ đi còn mẹ cái gì đây. Đập cửa đây. Thôi đợi tí nhá, để bắt đợi tí để cháu đi lấy đồ. Ồ, siêu game đúng không? Chuẩn luôn. Hộp giày ở đâu? Chị ơi, em cần hộp giày để cất đồ ạ. À đây. Đây. Rồi, đây là không cần có gì không gì quá nguy hiểm. Chưa cần đấy. Thì đè cái. Rồi check góc ạ. Check góc các thứ vào. Ui, đi con mẹ mày. Ui ạ. Giật mình thế. Toàn jump scare cái đoạn mà tôi không để ý ấy, giật mẹ mình ạ. Gần này từ lại ra ngoài đúng không? Rồi ra ngoài anh em ạ. Sóc cắt. Tối thế, có ai đây không ạ? Có gì rồi? Nhưng mà tôi nghĩ là đi tiếp đấy, exit là đi tiếp để ra ngoài này. Vừa là không đi đường đúng không? An electric lock. Đây cái Looks thẻ like tôi nghĩ cần. it's controlled remotely.
Nhưng mà cái thẻ nó gọn quẹt thẻ thì có thể quét từ cái thửa đấy đi ra ngoài được. Ui. Hành lang tối, hành lang tối, hành lang tối. Trời ơi. Hành lang tối tôi thấy đi phải đấu ổn tí nào luôn ấy. À đừng dọa tao, đừng dọa tao nữa. Rồi nhà vệ sinh là nhà vệ sinh phát. Đái phát. Run quá. Học thư ký này. A security computer. Có gì hay không? Trăng thượng huyền, trăng non các thử kiểu gì đấy. Day, then month. He uses European formatting. To đi qua cửa phòng ẩn. À phòng ăn. Tor left the wellness center. À cửa được điều khiển anh em ơi, bây giờ mình tìm cách mở ra. The Koskela brothers aren't just in the cult. They're its damn leaders. Bọn anh em là giác cô là lãnh đạo à? Lãnh đạo của giáo phái à? Kinh thật. Bọn này làm đa nhiệm vụ đấy nhờ. Needs a password. Mật And a khẩu. warrant, technically. But hey, desperate times. Mật khẩu là gì? Trời ơi. 6 số. Đã phải giải đố rồi. This door needs a knob. Cái này mất đóng cửa rồi. Tôi nghiên cứu á. Rồi vào đây nghiên cứu này. Máy tính này. The computer controls the door that Tor went through. I have what I need to figure out the password. Mật khẩu của Bloom được cất giấu trong văn phòng của ông ta. Mật khẩu được cất giấu ở đâu đây? Ủa, thư gia nhập luôn này. Thư nhập hội à? Nhập bang. Vladimir Bloom là thằng đéo nào? Chứ trưởng khu vực này sao ấy? Đây, thư nhập môn giáo phái được bởi ký vậy Imo Sacco đây. Còn này là trưởng luôn à? Đây, hai thằng này là điều hành giáo phái đây anh em này. Tại là mật khẩu đang được cất giấu trong văn phòng của Bloom. Đây, văn phòng đây đúng không? Bloom workroom. Cần cái tay nắm cửa. Đây phải. Đây pháo sáng rồi. Rồi tôi về nhà rồi đó. Đây cửa phòng ăn đây đúng không? Bị khóa thôi. Nó sẽ cần về nhà để cứ lưu vậy đã.
cái này vào đây. Ghi cái đã, ghi đẻ cái. Rồi. Ghi rồi. Rồi lại giải đố anh em này. Xem click mà nó ghi. Thì là cái mật khẩu. Nghĩa là ngày tháng 5 ấy. Hiện tại nó có 6 số đúng không? 6 số. Tôi nghĩ sẽ là ngày buổi lễ phải. Xong ngày trăng non. Ngày xong ngày trăng non tiếp theo. Ngày sau ngày trăng non tiếp theo này. Mười 15 tháng 8, 14 tháng 8, 23. Ừ. Ừ. Sai rồi, sai rồi, sai rồi, sai rồi. Mười 16 tháng 8 này, 17 tháng 6 này. Từ từ, tôi xem là bọn lại gia nhập hôm nào. Để điều tra nữa này. Đâu nhỉ? Anh em là Edison này. Đây. Mong đợi điều gì đó vào tháng 8. Ngày sau ngày trăng non. Từ ngày sau ngày trăng non. Vậy là thằng này gia nhập vào ngày bao nhiêu đây? 13 này. Thư chấp nhận của mình là bao nhiêu? 14 đúng không? 14 tháng 8. 14 tháng 8 theo lịch trong này sẽ là 14 tháng 8 mới chấp nhận. Là 17 tháng 8 à? 17 tháng 8 thử vào. Được luôn này. Ngon. Một ngày sau ngày trăng non. Mở hết ra. Câu đố cho khẩu súng. Tôi là một cái tay nắm cửa nhỏ. Giải cái này và bạn sẽ tìm thấy tôi. Trên đường đến không gian của riêng bạn, tôi đã gặp bạn ngay ở lối vào. Bên trong một chiếc lồng kính sáng. Bên cạnh những đóa hoa đang nở rộ. Đây này, thằng Bloom, thằng các hiệp sĩ Kevala, cá nhân Bloom, trưởng khu vực trưởng bác sĩ trưởng khu vực trung tâm chăm sóc sức khỏe. Đây là thằng Bloom này, được nhận nhiệm vụ là chiêu mộ Thor và Odin. Từ nhá, khẩu súng nhá.
Từ từ. Tôi sẽ phải giải đố trước ạ. Giải đố lấy khẩu súng trước anh em ơi. There's Tor, and he's out of his mind. Mất mẹ trí rồi, điên rồi. Need to get to him. Tôi đã tưởng tượng mình là thần Thor đấy. Thần sét đấy, thần sấm ấy. Úi xồi. Ở khu này sao tôi thấy hoang tàn nhỉ, chẳng có ai. Hỏi hết. Trên đường đến không gian của riêng bạn, tự các bạn ngay ở lối vào, bên trong một chiếc lồng kính sáng. Ai ở lối vào à? Đây à? Cái gì đây? Cái gì đây? Cái gì đây? Ui. Cái đéo gì anh em ạ? Ui. Chết chàm đi. Mày đâu? Nó bắn trưởng sao anh em ạ? Nó đâu nhỉ? Chết chà mày chưa? Đánh con này. Tuổi ngay anh em ơi. Bom vào đầu. Kinh vãi, thằng này như kiểu trong kiểu The Forest ấy, mẹ kiểu hai người ghép đít trước đầu với nhau. Từ trong một cái lồng kính. Trước cửa vào đúng không? Làm chiến hữu này. Là thằng đấy sao ấy? Chưa rồi, tí phải đánh nhau với Odin rồi. À, to rồi. À, thằng vừa đó mình đánh nhau ấy. Từ trước cổng vào cũng hơi kính á. Xem nào. Ủa tôi om ạ.
Thế thì nó phải đường kia chứ đúng không? Đây, nằm chỗ. Đây, sẽ khu này này. Tiếp phải. Bên cạnh những đóa hoa nở rộ nữa cơ. Đây. Đây à? I need something to cut Nhà this. cần bóc cutter rồi. Từ tôi vào lại ta xem nó là cái gì nào. À, đây đây đây. Từ từ nhá. Đây thì phải, tôi nhớ là đây thì phải. Đây. Bây giờ anh em ơi, đây. Phí đạn quá. Rồi tôi vào lấy khẩu tiểu liên thôi. Cảm ơn đời vơi. Để cất tên đi ạ. Cất cái tên. Theo này vào. Đấy, về. Cởi mở này, exit mở rồi. Mình ở đâu nhỉ? Đây. Văn phòng này. Ủa, khu gì? Thế khu này khu gì? Phòng ăn. Need to catch up with Tor. Khu này đi tiếp này. Đây, khẩu súng ngoài anh em ơi. Nhìn khẩu súng hay. Một cái bản thảo nữa. Tuyệt vời. Đóng vào chắc. Ôi trời ơi anh em ơi. Khẩu to vãi đái. Nó dài quá, chiếm hết ô đồ rồi. That's a good deer. Mà nó sẽ không bị ấy. Nó còn 2 ô đồ cho mình sử dụng nè. Trời đũa chiếm nhiều vãi đái luôn ấy. Từ nhá. Khu đi đâu? À, khu ra ngoài. Đây rồi, thì tắt vào đây, biết vào mẽ đây nhanh không? Đồ cái đã. Ok rồi. Hồi mẹ chiếm đến 3 ô lận. Sẽ tôi dùng gì nào? Dùng mất nhiều. À, dùng hơi tốn, hơi bỏ qua. Lưu cái. Rồi bây giờ mình sẽ đi đuổi cho Thor đây anh em ạ.
Trang bị nhanh này, số 3, số 2 này. Ok. Ngon, tôi có súng trường rồi. Được. Được của nó. Vậy thì tắt đúng không? Thế là xong rồi, từ từ. Ui, còn cái gì không? Khu súng ấy còn cái gì không? Tôi chưa check kỹ. Để tuổi sao? Cũng đạn đủ chưa? Giờ mình sẽ đọc bản thảo nào. Hoặc là ông này đang bị ảo tưởng chiến đấu với cái gì đấy. Trong mắt ông ấy đang đánh nhau với ai đấy sao? Làm chiếm hữu này. Gale Barrows stared at his chest x-ray. It was in his left lung. It felt like a black hole, an opening to darkness. He felt like he was drowning. He coughed and coughed and coughed. So hard his whole body and soul felt twisted and mangled, upside down and inside out. Bị lội ngựa đấy không? Thế sao mình phải giết anh em? The black hole grew bigger. It felt good. It tore him up, but it felt good. Gale was dying. The black hole was sucking everything good out of him. He imagined looking through it, into the darkness. The black hole grinned. Hố đen cười tét tét. Gale couldn't escape its gravity. He worshipped it. Gale sacrificed to it. Cái này làm tôi nhớ đến câu chuyện vòng xoắn ốc của cái ông gì mà chuyên viết truyện ma Nhật Bản đấy. Kiểu bị nhìn vào bị nghiện cái kiểu cái vòng xoắn ốc, xong rồi về sau chết mà. Chết bởi vì uốn quanh người trong cái chậu tắm. Ilmo was nervous. His palms were clammy. He lowered his phone. Mulligan isn't picking up. Gà bị ám ảnh bởi lỗ đen, càng ngày nhìn vào nó càng thấy khoái. Same with Thornton. Ilmo didn't like it. No one was answering the phone at the workshop in Watery either. Something was up. It had to be the writer. Had to be. The Koskela brothers were crouching in the bushes across from the Elderwood Palace Lodge, its light shining in the night. Mẹ, tôi tưởng Ibo bị bớ rồi nhỉ? The brothers knew Saga was in Watery visiting her trailer. Going now was their only chance to do this without hurting her. Ilmo stood up and a crowd of deer masks looked his way. Okay, this is it. The writer is the target. Take him down and it's all. Đoạn lúc trước định bắt Alan đấy nhưng không được. We watch in the night. The crowd murmured the chant back to him. Ilmo turned his face to the hotel. He could see Saga's partner in the window. Ilmo slapped his brother on the shoulder. The brothers donned their masks. The cult of the tree was ready. Hai thằng này biết ngay, tôi nghĩ hai thằng này giáo phái mà. Không biết là giáo phái mà là thì phải chỉ huy luôn, quản lý giáo phái manager đúng không? Thân manager. Rất cẩn thận. Rồi đi tiếp rồi, về sẽ vào phòng ăn. Chà, nhìn thèm thế nhỉ? Chắc là bạn thông báo các sự việc xảy ra tại phòng ăn, thông tin chẳng hạn. Có số căn đó. Khi bắn quái thì anh em cũng đạo phải thử số căn anh em ạ. Auto là vậy rồi. Búa thò này. Tôi luôn thế. Cứ game bắn zombie hay bắn quái cứ về. Đi còn mẹ là mày. Mày có khả năng scan mặt kê vãi á. Hiểu sao á. Thằng đéo nào không biết. Game zombie hay game săn quái anh em cứ phải thổi tôi một khẩu súng gắn cho chắc nhé. À vào đây. Thích căm minh không? Cung minh không? Tao cho mày thành cung minh luôn chứ không phải căm minh nữa. Ui 308 lại 308 ngon.
Có thể là một viên đạn à? Đúng không? Không có hẳn một viên đạn luôn. Được. Quá ưu ái đến từ Remedy. Thì tôi nghe tiếng chân thì phải. Đây ra ngoài rồi. Ui, ba lô trông khay thế, cho khoác ba lô được không ạ? Chứa nhiều đồ hơn đấy ạ. Xa ơi, chị có thể khoác ba lô được không? Chứa nhiều đồ hơn đấy chị ạ. Chị đừng, chị đeo cái túi nữa. Đeo chưa hết đồ đâu. Ủa, ông lại là bị lỗi phông này. Cứ to rồi. Không sợ đâu, mày dọa thoải mái đi. Tao hết sợ rồi. Thôi bị sao ấy. Các kiểu gì bị bớ trong overlap này. Cả hai người luôn đúng không? Bớ luôn trong overlap rồi. À đâu, vẫn còn. Đấy, tìm cách vào overlap kìa, đấy, thấy chưa? Khu này cũng có overlap. À, trên này có gì không? Một cái bàn thảo nữa này. Ôi đi mắt. Vào. Ilmo was nervous. À được rồi, His anh ơi. palms were clammy. He lowered his phone. Em còn đọc đoạn là ô đi mất con mắt cơ anh ạ. Gail Barrows stared at his chest x-ray. Không đọc được nhỉ? Lại bị lỗi sao anh em? Để nó đọc rồi. Dỗi thế nhỉ? Đọc thôi. Tao để nó đọc nữa. Dỗi vậy tức. Đây thì là ao nước. À, chỗ này cũng có một overlap anh em, chỉ giờ bóng tối. Tôi nghĩ cổng này sẽ là một cái hồ nước. Nghi lễ overlap. Bây giờ mình tìm cách để kích hoạt cái cổng này ra. Cách là nói chuyện với em Râu kia. Em Rosie. Rose. Ở đây, ô đường hầm anh em ơi. Đây cổng phải đường hầm ấy rồi. Từ đường hầm này là cái bóng ke ngày xưa từ hồi thế chiến thứ 2 ấy. Thì cái viện dưỡng lão được xây trên cái nền ở dưới nó là cái bong ke mà anh em, như cái ông già phát thanh trên tầng 3 này, ông ấy nói. Nào. What was that? Con gái. Where did Tor go? What on earth do you mean, Saga? Tor is resting in the wellness center. Mất trí nhớ luôn cơ. Con này tự nhiên không? What? We both saw him go into the pond. Okay. Are you fucking with me or is this the story again? Now. Con không biết gì luôn này. Let's cool it with the language. She's clearly lying to me. Why? Nó nhiều. Tự suy đoán là phải. Đấy, bà có ulti rồi mà thật đấy. Rose watched Tor go into the pond. Nhưng tại sao tại sao lại như kiểu không biết chuyện gì xảy ra, chưa hiểu. The hero will say Wake has returned. Con này có râu hâm mộ Alan mà. Gee whiz. I'm not his fucking character, but I can use that phrase to make Rose stop lying to me. Wake has returned. Cynthia took Tor. What happened to her? When the darkness touches your head, your bookshelf gets shuffled. I put her lamp in the shoebox. What do you call a lamp lady without her lamp?
Is Rose talking about Cynthia or herself? Or both? Rồi. Bà mới biết mẹ có thần chú cho mày rồi. Đợi bà thì. Wick bảo Rose sẽ đi tìm người hùng. Wick bảo Rose đi tìm người hùng. Cô ấy sẽ không giúp đỡ bất cứ ai khác. Con này kiểu cuồng Alan quá. Rose. Wake has returned. Oh my god. You're the hero. You're here to save Alan. Kiểu con này cũng không muốn người ngoài liên lụy vào anh em, rơi vào công trưởng Alan nên là thử giảm hơn không biết gì. Đấy, không muốn cô bị hại. Before I forget, here's the page Wake told me to give you. Oh, and you'll need my keys to get around. Được cái này, được đấy. Được. Giấu à? Saga jabbed the selector on the jukebox, the missing record in its place. Saga couldn't have found it without Odin's help. A light bloomed in through the garden window. The horror story beat me to Tor. I have to rescue him. The key to this overlap is an old Gods of Asgard record. Odin will know more. Một bài hát của nhóm Asgard này sẽ mở ra, là chìa khóa mở ra cái overlap. Saga jabbed the selector on the jukebox, the missing record in its place. Saga couldn't have found it without Odin's help. Standing there, Saga felt exposed, expecting the shadows to come alive. The needle crackled on the vinyl. The song swelled. Odin had said it was written for her and her mother. Her grandfather's apology. The lamentation of an old man. His heart was broken, sinking into darkness. Odin had said that the song would be a way to know Tor, a way to find him. A light bloomed. Ok, mình hiểu rồi. Cái bài hát là sẽ là cửa vào overlap anh em nhé. Bây giờ mình sẽ phải tìm cách mở ra và overlap và cứu Thor về. Cứu ông ngoại mình. Và tôi đã biết là ông ngoại là trong câu chuyện hay là ông ngoại là trong câu chuyện của mình thôi hay là ông ngoại ngoài đời thật luôn. Để nhạc này rồi. The page mentions a missing record. Do you know where it is, Odin? Driven by passion, raging like a storm. Your grandfather made the song to apologize to your mother, Freya, and to you. Tor's like a storm. Your mother did the right thing, leaving with you, even if it broke your grandfather's heart. And mine. Listen to the song, Saga. It's all there. Tor only had one record made. He keeps it in the museum. Odin knows my mom's name. He's saying my mom took me away when I was still a baby. Plausible. Ô, vậy là ngoài đời thật luôn à? Ai ông này là ông của mình ngoài đời thật à? Cho bảo tàng, cái bảo tàng ở đâu? Bảo tàng ở đâu ạ? Rồi bây giờ mình sẽ đi điều tra xem bảo tàng nằm đâu. The page says the record will open the overlap. Or is the page predetermining it? Am I just playing into the story? You need to get the residents out of here. It's not safe. Oh, this kind of stuff rolls right off their backs. They've lived very rich lives. Very resilient. But I already told everyone to wait at the designated muster point on the front porch. We run drills every few months. I'm so proud of them. I'm impressed by how prepared you are. We're pretty used to this kind of thing. Wake is in custody. How have you been in contact with him? He leaves me messages in funny places, like the newspaper, books.
Once he even wrote to me with a cloud. If it's something really ảo nhỉ, important, viết thằng là mây. he tells me in a dream. Mơ luôn. Okay. And what does he say to you with these clouds? Ways I can help him, how I can stay safe, good dinner recipes, ways to kill Taken, lots of stuff. I've been finding some pages of writing lately too, so he must be working on a new book. Exciting. What happened to Tor just now? Hỏi theo chuyện gì thì ra phải thoi nhỉ? Cynthia took him. Ugh, I knew someone was messing with Tor's head. There's something wrong with the water here. Pipes acting up, black stuff coming out. Cynthia's probably behind that too. Does Tôi Cynthia chưa biết have Cynthia any là ai. connection to the cult of the tree? Oh no, she's way Là too một bà afraid for già. that. But she used to be this town's best defense against the forces of darkness. Well, after Alan. But I guess it finally got her. Wake tells you how to kill Taken? Oh, sure. You're the hero, so you must know all about it. All you need is a strong light, and then your conventional methods of extreme violence. Simple stuff. Rồi, nói chung là chiếu đen sáng và bắn súng anh ạ, bắn vào người nó. Đấy. I honestly don't know how to react to this. Just doing my part, sister. Ok rồi. Tóm lại là cách giết mấy thằng này là chiếu sáng và bắn hết. Đấy, to đi theo gái, bởi vì gái khi ông ấy bị bối rối làm ông ấy loạn trí. Rồi, đây là mẹ của Saga đưa Saga trốn khỏi đây từ bé. Và Thor chưa có cơ hội để xin lỗi. Mà sao mẹ lại rời đi? Chưa biết rồi. Nó đã hướng dẫn cô ấy cách giết kẻ bị chiếm hữu. Đâu nhỉ? Em đâu à? Đấy. Không phải là tín đồ rồi, xác nhận nhá. Em này uy tín, em này uy tín anh em ơi. Uy tín. Em này là uy tín rồi. Viện bảo tàng dưỡng lão là ở đâu nhỉ? Từ trên đây có hầm anh em ạ, tôi thử đi xuống hầm xem có gì không ạ. Ngập hết nước còn. Ui ôi, địt mẹ này. À, quay trái được. Đấy, có thẻ, có cái của râu rồi mà. Không phải phờ lo luôn. Ai mà chơi thôi. Con đi cất bất đồ không nhỉ? I can't force it open. Từ tôi dùng lại. Ồ, tí máu à? Mua thêm cầu chì à? Này mẹ cái khu này nó mẹ cũ kỹ này không? Cũ kỹ lắm rồi này. Đấy, mẹ mấy người già chúng mày còn ăn bớt được. Bàn thảo. Từ mà sao ướp không? Em có nhà vệ sinh có ỉa ngoài không ấy? Đây, mở bên này. Đường đi thế. Má ở trong phòng giặt nhé. Cầu chì bây giờ bị khóa vì ai nó cứ ăn trộm. Khổ vậy là có cái cầu chì chúng nó cũng ăn trộm.
Phòng giặt à? Quay phòng giặt. Thế có bàn thảo nữa. Dị vậy. Ai không cột chì đây anh em ạ. Mã trong phòng giặt. Lại thêm cái bản thảo nữa. Cynthia Weaver had always kept her lantern close. Someone in the bathroom with her. In the dark. Dark water pressed itself into her. She screamed. À, Sina bị chiếm hữu anh em ơi. Đây phòng giặt đây. Mã đâu? Xem cháu lời vời ngoài không? Bắt đầu luôn. Mã là 273. Ui cái gì? Thưa anh em. Có cháu. À, lục gọi đồ mà. Is this something they watch on movie night? Ui đi mẹ, phim gì vậy? À, phim Legacy án mạng. Hàng căng anh em ơi. Is going on? Hết căng. Rồi. 2 này. 7 này. 3. Về. A fuse could come in handy. Thì vào được mở cái cửa tự mở luôn này. Hay nó mở tôi không để ý nhở. On xếp cho em luôn. Không phải suy nghĩ gì hết. Hộp giấy đâu. Cất đồ vào đã. Tôi nhiều pháo sáng vãi tôi không thèm dùng không. Đi vào nữa chắc. Rồi. Từ lắc cột chỉ đâu nhỉ? Tôi chưa biết lắc cột chỉ đâu cơ. I can't get through this. Ui dồi ngon, ui dồi, con này hay mà để ý.
Cầu trì lắp đâu nhỉ? Không nhỉ, ghê quá, tôi ra ngoài, Ghê lắm. Không có gì rồi. Đây à? It doesn't budge. Tôi hiểu cầu trì không? Chắc là phải lấy cầu trì thôi anh em. Tôi nghĩ là lấy cầu trì thôi. Rồi bây giờ đến khu vực của viện dưỡng lão đúng không? Không vào rồi. Mình cần phải có cái kim để cắt cái ra, cắt cửa ra, sao vào được? À đây, vào được ấy. Được cái đĩa nhạc đúng không? Viện tàng dưỡng lão ở đâu? Đây, tôi mở được mấy cái cửa ấy rồi. Đi mở nào. Đứng đầu rồi. No way man. Từ nào có mấy đống đồ này. Wheeler used to be the agent of a manic depressive celebrity writer, Alan Wake. Wake had various addictions on his back. An on-off death wish. Wheeler had seen a thing or two. Wheeler paid a lot of money for a good shrink. Got himself convinced that all the nightmares he'd seen leading up to Wake drowning himself were just his imagination. PTSD. Now he had pills to keep the shadows from his sleep. But the Andersons were something else. The nightmares were starting to creep in again. Or maybe it was the drugs in the air. Wheeler hoped it was the drugs. The Andersons were so old. Vampires. After every gig and the party that followed, took them weeks to bounce back. And they never did completely. Each time Wheeler expected them to crawl. Ông Wheeler là ông nào nhỉ? Em biết bị chấm hữu anh em ơi. Emmett Elwood had had enough. All his life he'd been surrounded by the same small-minded, impolite, ignorant people in town. Their endless gossip, their nose-picking, chewing food with their mouths open, after visiting the restroom, and touching things. Không chịu rửa tay sau khi vệ sinh thì phải éo bẩn thế. The world was going to hell. He'd watched day after day how all the nice things in life in Bright Falls were spoiled and ruined forever. There would be a just and terrible reckoning. Emmett had imagined many times how he'd make them pay. He had lovingly tended his anger, made it grow hotter. It was out in the open now. Ugly and slobbering, they reached at him with their unwashed hands. He'd beat them down, beat them until they no longer moved. And then he'd wash his hands with a strong antibacterial disinfectant. Bạn bị ấy hết rồi. Từ có cái bản thảo về lịch sử của viện dưỡng lão này. The Valhalla Nursing Home, founded in 2014 for Odin and Thor Anderson of the Old Gods of Asgard fame for their twilight years. Built after the return comeback. Xây cả một viện dưỡng lão chỉ dành cho hai người luôn đó. Their farewell tour cut short, canceled. As their agent, Barry Wheeler had managed to Barry Wheeler, người đại diện của hai ông này. Balance lays the demon.
couple of others. The old men rocked like their namesakes. The backstage parties got out of hand. The air was thick with smoke. Wheeler squinted. His migraine flared, booze and drugs. A rock and roll cliche. They ran off after every gig. Wheeler had security track them down to the craziest after parties. Tôi nghĩ đây là đánh nhau này. Công nghệ pha này, công nghệ va này. Công nghệ va thì công nghệ va anh em ơi. Đây một cửa đây. Khâu trí để làm gì tôi chưa hiểu lắm. Angus remorse. This is the one. But it's gone. Cynthia has the record. She will tell me where to find it. Tìm Andrew Remorse. À, Sita có đĩa nhạc rồi. Bị lấy rồi anh em ạ. Đĩa nhạc là chìa khóa để vào overlap đấy. Bị lấy mất rồi. Từ hãng ông, từ cho cháu đi kiếm đồ á, tí đánh nhau chứ. Ảo mộng anh em ơi. Bắn phát cho ông tỉnh nhá. Dậy đi ông. Từ về lên tầng 3 nữa. Tìm Angle Remorse. Là cái gì nhỉ? À là ông này đúng không? Là ông này. Do you know anything about the cult of the tree? Yes, yes. He who reaches for a spruce tree will stumble into a juniper. Bloom was one of them. Hay khi ông này chính là kiểu The Scratch nhờ, từ bóng tối nhá, kiểu dõi theo mình ấy. Ông về sau lúc mình kiểu dần khám phá được thì ông vẫn đập cho mình trận hả? How did you know Blum was part of the cult? Oh, Fox never runs out of tricks. He's a crazy man, and he will show his ways. Bloom like to talk. I found an empty record sleeve. Do you know where the record inside Anh went? biết, ông biết cái đĩa nhạc đâu không? The matter is not my business. Không phải của tôi. Sanotaanko vaikka, että but she who steals a needle, Nhưng mà bà ta là người đã cướp một cái kim à? Chỉ. Wonders of the modern world. Music captured on vinyl, on tape. What will they come up with next? Tähän vielä keksi. I'm a man of the old union. Ông cũng không biết nhưng mà ông ấy nói là bà hay ăn trộm đồ lắm. Trước mặt lắm. Anh em nhà ăn sơ đây. Từ bây giờ tôi khám phá hết chỗ này ạ. Đây rồi. Cửa khóa. Ui. Nào, ông ấy ra ngoài nhá. Mình đấy. Key fob's no good without power. Thế rồi. You can go to the basement and check the generator. À tôi có ấy mà. You can never know in which tree the devil is. Tôi có ấy mà, tôi có cầu trì mà. À, nghĩa là về sau mình phải lấy cầu trì, tôi lấy mẹ trước.
Thế còn đánh nhau, không bị ba ngoài này sao? Đấy. Úi rồi ôi, công nghệ ba anh em ơi. Úi rồi công nghệ ba. Úi rồi ấy vậy. Còn lợn này. Ấy. Chết chưa? Ui rồi. Ui rồi. Chết. Cháu ai? Dạ, dạ. Double kill à? Dậy đi, dậy đi, dậy đi, dậy đi. Rồi gì với chị? Cái bên ngay rồi nó cũng công nghệ vào tôi ngoài này mà. Tắt đèn này, này vào đây đánh nhau tiếp này thì có thể tổ diện kéo dụng thế. Thì có khó khăn đó. Đây có khó khăn chắc. Anh có tin thằng này dậy không? Dậy đi ông cháu ơi. I need to get the power back on. Ở đâu? Ở đâu? Ở đâu? Que. Ở đây. Xong. There. Đơn giản. Power's back on. Ở đấy trước rồi mà, trước đấy rồi mà. Rồi, cất đồ vào đấy á. Cất đồ không có gì cả. Vẫn nguyên. Thôi ra ngoài thôi. Nào thằng nào. Shit. Careful, Saga. Tôi sợ ông cháu dậy lắm. Chắc không đâu. Đi tiếp. Và CTA đấy. Bà đang ở dưới nước. Chịu. Như nó muốn mình tránh xa khỏi cửa. Thanks. Cửa ấy. Ông này đéo gì này? Muốn cái gì này? Ui dồi. Dạ má chó con chán này em. The dark presence uses people's memories, their fears to corrupt them. À, đánh vào ký ức và tôi sợ hãi à? Hình như quỷ ấy nhỉ? Satan. Cynthia would deal with the nasty Anderson fellow. Tor, always poking people with his hammer. He had it coming. Vẫn điều tra phải. Tom có nhiều kẻ thù đa âm cho lại anh. Đây. À, bà đây. Đó. Thằng thư thể tối nó dùng nỗi sợ hãi của Cynthia để chiếm hữu bà. Giờ thành kẻ chiếm hữu rồi đâu. Bị bớ rồi. Tor's a romantic, huh? Biệt tên T. Cũng đặc biệt dành cho một phụ nữ rất đặc biệt, tên là T là tôm à? Thôi nha, hơi bự nhá. A lantern. Cây đèn này. Was Cynthia using it for protection? Did she know about the dark presence?
Bà là trước cũng như I Alan feel hay sao? like I'm missing some context here. I'm guessing the woman in this photograph was not Cynthia's favorite. A power station. Everyone needs a hobby, I guess. Đây là phòng CTA đấy anh em. A dam? Con đập. Was Cynthia into civil engineering? Ok, bây giờ tôi sẽ vào trong này nào. Của to dành cho Cynthia. Đây. Thấy chưa? Phải đóng gái rồi, chết dở. Từ con đoạn suy đoán này. Ô, đi trước đi. Anger's remorse is missing. Who took it? Our shame becomes the pale horse. Oh, Tor, bro. Tor's love for you is in that song. That's why Cynthia wants it, to ruin him. She made Tor lust after her. We fought one scratching hag years ago. Now he's fallen for another, and we might lose him for good. One less Anderson. That isn't going to happen. Bây giờ phải đi cứu to. Cynthia Hỏi had Cynthia. Tor overlap. Anger's remorse is the key to get there. I need to make Cynthia reveal its location. Rồi này bây giờ bắt đầu liên hệ với Cynthia này. Cynthia targeted Tor specifically. Why him? Deal with the nasty Anderson fellow. His heart was broken. Cancelled. Leaks started appearing. It was too late. Shut her out of her own case. The dark presence is using Cynthia to keep me from talking to Tor. Cynthia was close to someone named Thomas Zane. Who is he? Tom was back. Tom had enemies. In a fancy hotel. Just his imagination. The nightmare started to creep in. Cynthia Weaver smiled. Kinh thế nhờ. Cái boss tập này chương 5 này sẽ là Cynthia Weaver. Maybe Tom was taken. Là tôm. Where is Anger's remorse now? He is a young girl in love. A broken role. Kinh nhờ, như kiểu bị quỷ ám ấy. The shadows to come alive. A gift. An on-off death wish. She has the record. I can get it out of her. Anger's Hỏi tiếp là đang ở đâu? Where is it, Cynthia? Người nói chuyện với kiểu người chết chứ nhỉ? Bà Đồng ấy. Thì không khác gì kiểu mấy cái phim kinh dị à, ngồi nói chuyện người chết. Cái gì đấy? The Anger's remorse record is in Cynthia's room. À, trong 48. Ok, ông ngon. Hay đây thôi. À, định quỷ định nhạc đấy đấy. Để không cho mình vào overlap ấy. Nghĩa là to chỉ là của một mình em thôi, hiểu không? Chỉ là của một mình Cynthia mà thôi. À, quyến rũ Thor này, mẹ bà già này quyến rũ được, kinh thật. Tor is not becoming a taken, but Cynthia is definitely corrupting him. À, tôi muốn hại Thor thông qua cái một cái nguồn trung gian đó là Cynthia. Cynthia took the record and I brought it back. Ok thôi, vào một tầm lấy thôi. Trời, đây đúng không? Bị nhanh thế nhỉ? Xin nhá. Anger's remorse by Old Gods of Asgard. I need to play it in the jukebox. Ok, bây giờ tôi sẽ bỏ nó xuống máy chơi nhạc để vào. Ôi. À, hoặc ảnh jump scare đấy bà Cynthia.
một tờ giấy nữa này. Từ từ, nhưng mà còn cái anh thấy cửa trước mặt không? Tôi đang muốn vào cửa này xem có gì không. Ai đừng vớ vẩn nhá. Không cho vào à? Không vào được à? Quẹt thẻ được mà. Mình có thể quẹt thẻ được mà đúng không? Sao không? Sao không? Tìm đúng ạc mà. Bắn phát vào đầu này luôn. Chú mở cháu cửa chú ơi. Cái này có gì không? Cửa này phải ạc má lắm anh em ạ. Đã cho mở rồi. Game này cho mở rồi. Vậy thì mình sẽ xuống đây. Đang xuống một chút. Ông già ở đây đâu rồi nhỉ? Mất bố tích à? Được xếp game rồi đã. Hộp giày à? Cất cái gì không? Không có gì đúng không? Nghe tiếng gì không? In the end, stand to thanks. Sheesh, didn't see you there. Nghe tiếng gì không? Từ dưới nhà hay sao ấy? Gì vậy cái gì? Không phải đâu. Như đây sao ấy? Ở đây, con vợ đây rồi. Kết chưa? Kết chưa? Ấy! Chạy đi, chạy đi! Chạy đi bạn ơi! Chạy đi bạn ơi! Chị hơi bị nhiều đồ chơi đấy. Vẫn hất mình một phát được. Không, chưa cần dùng. Đây tôi lấy lại bom. Đánh con vớ vẩn. Già rồi nghỉ ngơi đi. Đọ sao với giới trẻ được với canxi được. Sheesh, didn't see you there. Xem nào, bom lắp bom đây. Tìm bom. Thêm vào sáng. Cất vào. Ồ, mẹ như tôi như được chơi vãi ra ấy. Hồ bắn luôn. Mà bot cuối này chơi được. Đây, lắp đây đúng không? Bài ngay. Rồi. The song will show me the way. Đây rồi anh em ạ. Trước khi vào thì đây cái đã.
Ok, tôi nghĩ là tập thứ 6 mai sẽ kết thúc đây anh em nhé. Tập sau mình sẽ tiến vào overlap và giải cứu Thor khỏi bà Cynthia Weaver đang bị tha hóa. Nhưng mà nói chung là như kiểu bị quỷ ám đấy anh em ạ. Đây, tập này tôi đã lấy được thêm khẩu súng mới anh em, súng săn rồi. Săn này lên cái máy đay mới này, một cái búa đèn lồng thêm, nó sẽ kéo dài cái thời gian pin cho cái đèn của tôi dùng nó lâu hơn đấy, không phải sạc nhiều. Tôi có đến 7 cục pin mẹ rồi, vãi đái. Thì tập sau anh em mình sẽ vào overlap và đánh boss thôi. Tôi nghĩ là boss ở chương 5 này sẽ là Cynthia và chúng ta sẽ giải cứu Thor về, cùng với Thor vào đi chúng ta sẽ đã làm sáng tỏ mọi thứ câu chuyện về bọn giáo phái ở đây và tìm cách để tiêu diệt, tìm cách để đưa cái công tắc cho Alan, chấm dứt mọi chuyện, giải cứu thế giới, happy ending, được chưa? Mà tôi chưa biết là liệu là xong mọi chuyện thì không biết là con gái của Saga còn sống hay đã chết. Thì trong câu chuyện thì Logan đã chết đuối, con gái Saga chết đuối. Và hiện tại thì trong thế giới hiện tại thì con gái của Saga vẫn còn sống bình thường, sống vui vẻ bình thường thôi. Thì chưa biết sự như thế nào. Ok, thì tập 6 end đây anh em nhé.